Thu Thảo xin gửi lời chào thân ái đến quý vị khán thính giả của đài truyền hình Việt Face TV, Úc Châu, và cũng như chào đón quý khán giả đến với chương trình sinh hoạt cộng đồng trong ngày hôm nay. Chúng tôi cũng xin hân hạnh chào đón sự có mặt trở lại của ông dân biểu liên bang Chris Hay và bác sĩ David Tăng Văn Minh, hội trưởng của hội AVACS. Chris, welcome to you. And please say hello to our audience before. Thank you, Vivian. Always good to be with you, and thank you for taking an interest in this subject. Thank you. Và xin mời bác sĩ có lời chào đến. Xin kính chào quý vị khán thính giả của đài Việt Face TV và xin chào chị MC Thu Thảo. Dạ, cảm ơn anh. Và kính thưa quý vị, nếu nói đến hội AVACS thì tin chắc rằng là quý khán giả cũng biết được là cái dự án để xây cái viện dưỡng lão người Việt đầu tiên tại Sydney. Và sau hơn 40 năm mà cộng đồng người Việt chúng ta định cư tại Sydney nói riêng và tại Úc Châu nói chung, thì hơn 20 năm trước đây tại Melbourne cũng đã có một cái hội viện dưỡng lão của người Việt và đang có thêm vài viện dưỡng lão nữa. Nhưng tại Sydney của chúng ta thì trong khi dân số Sydney của chúng ta đông hơn các tiểu bang khác, nhưng mà chỉ có mới có một cái dự án mà thôi. Thu Thảo xin nhấn mạnh là dự án là vì vẫn chưa khởi công để mà xây cất. Thì chính vì cái lý do đó mà hôm nay Việt Face TV mời người đại diện cho hội AVACS để gửi đến cho quý vị thêm thông tin về sự tiến triển cho cái viện dưỡng lão đầu tiên, người Việt đầu tiên tại Sydney này. Chris, first of all, the question goes to you is with the situation around the aged care services in Australia. So whether the Australia aging population is expanding, so it is vital that we ensure our elderly are looking after. So what do we say about the circumstances facing the aged care at the moment in Australia? Look, there's a lot of challenges facing aged care at the moment, and as David well knows, with the government's decision to change the aged care funding instrument, effectively meant there was about a cut of about $1.2 billion out of aged care. And you're right, Vivian, with an ageing population, this is becoming more and more crucial. But the thing for me in my electorate, which is the most multicultural electorate in the whole of Australia, we do need to be able to provide suitable aged care services for people which is sympathetic and takes care of their cultural and heritage aspects to it, even simple things about the food they eat. But one of the things that we find with people from various cultural backgrounds, they tend to gravitate back to their mother tongue if they're bilingual. So therefore we do need to have appropriate aged care that can deliver services for our community. And in my case, 20% of my electorate is made up of Vietnamese speakers. So there is an overwhelming case that the Vietnamese, the time's now right for them to have an appropriately structured aged care, and that's what AVACS does. Yeah. And that's why we welcome Dr. David Tang and what his team have been able to champion in my neck of the woods, because it's just so important. It doesn't exist there at the moment. Matter of fact, the AVACS project, which is being commissioned now, will be only the second Vietnamese aged care in the whole of Australia. Now, that's something we need more, but we need to start. And I think David and his team, I think we are indebted for their efforts so far. Thank you. Kính thưa quý vị, thì về cái đề tài mà viện dưỡng lão thì ông Chris cũng mới vừa nói rằng là với cái dân số mà cao niên đang gia tăng, thì ông cũng đồng ý rằng là chúng ta, đặc biệt là người Việt chúng ta, thì cần có một cái viện dưỡng lão người Việt để cho các vị cao niên của chúng ta nói về thức ăn, về ngôn ngữ thì sẽ được cảm thấy thoải mái hơn. Thì thưa bác sĩ, với câu hỏi dành cho bác sĩ, thì mặc dù cái hội AVACS cũng không xa lạ gì với cộng đồng người Việt của chúng ta hay là quý khán giả của Việt Face TV. Tuy nhiên thì Thu Thảo cũng mong rằng bác sĩ cũng giải thích thêm là AVACS là gì và mục đích của AVACS là như thế nào. Xin cảm ơn chị Thu Thảo. Firstly, I'd like to congratulate Chris for being re-elected to the seat of Fowler. You did a good job, and the Vietnamese people, we admire you. And I'd like to send my sincere thank you for your past support and congratulations on being re-elected this time. You're very kind. Thank you, David. Kính thưa quý vị, hội AVACS là chữ tắt của đó là hội Australian Vietnamese Aged Care Services.
mình gọi tiếng Việt là hội trợ giúp người già, người cao niên Việt Nam tại Sydney. Thì hội của chúng tôi đã thành lập vào tháng 5 2011. Bước đầu tiên là chúng tôi chỉ có giúp các cô bác cao niên ở tại nhà. Mình mướn các y tá tới nhà các cô bác để giúp các cô bác tại nhà thôi. Rồi sau một năm đó, năm 2012, thì quý anh chị đã tiến hành nghĩ rằng tại sao các cô bác khi mà lớn tuổi, một khi gia đình con cái không có chăm lo được vì lý do sức khỏe yếu, hoặc là vì lý do hoàn cảnh gia đình con cái phải đi làm, không có thể chăm sóc cha mẹ được 24/24, thì các cô bác phải vô nursing home, phải vô viện dưỡng lão. Bản thân tôi là bác sĩ gia đình thì mình thấy tận mắt, mình thấy rất nhiều hoàn cảnh các cô bác rất là thương tình. Là một khi mình đã giới thiệu vô nursing home của người Úc thì các cô bác không chịu đi. Lý do là rất buồn, không nói được tiếng Anh, không ăn đồ ăn vì người Việt, không ăn cơm, không ăn được bánh mì súp mỗi ngày, hoặc là bơ sữa chẳng hạn. Cô bác vô mà rất buồn và không có nói chuyện được với những người cảm thấy cô độc. Đúng rồi chị, cảm thấy cô độc và mất sớm khi không cần thiết. Thì các anh chị em của chúng tôi cũng trong bạn bè đồng nghiệp với nhau, mình có ý kiến là tại sao mình không có làm một cái nursing home, một cái viện dưỡng lão đầu tiên cho người Việt của chúng ta tại Sydney. Trong khi đó ở Melbourne đã có CONG nursing home rồi. Đó là một cái điều rất là tốt, khi mà giống như anh vừa trình bày là những vị cao niên sẽ, nhất là người Việt, sẽ cảm thấy rất là cô đơn nếu mà bỏ vô trong cái viện dưỡng lão của người Tây. Người Úc, thì Chris, it has been reported that in various media outlets that the aging communities is facing numerous challenges when it comes to its support services, funding allocation, and training in the sector. So, what would you say are the challenges, if any, faced by the elderly in general, and particularly by the Vietnamese community? Well, in terms of the aged community generally, and particularly being able to access appropriate aged care, one of the big problems is the government taking $1.2 billion out of the sector through the funding instrument. But leaving that aside, it is very, very difficult for many of the aged care providers to be not only attracting people into this industry, but making sure that they're suitably qualified. In respect to the aged care providing services being provided to the Vietnamese community, for instance, AVACS's project, it's not about getting people who are technically competent in the work they do. They're going to have to be sensitive to culture, language issues, all associated with the fact that people coming from a Vietnamese background. Now, that's something that so far has not occurred here. We have appropriate facilities catering for the Greek community, for the Russian community, for the Italian community, and many others. But we don't have any in New South Wales providing appropriate aged care service for Vietnamese. And that's why I think AVACS is, I'm so attracted to this project. It is going to look to provide professional services for Vietnamese elderly, because it's getting more and more difficult in a country like Australia for elderly Vietnamese to be living with their children who are growing up. In most instances as mums and dads looking after their own families, but as mums and dads probably both working to pay a mortgage. And they want to make sure that their elderly parents have the appropriate form of aged care, and that's what people are looking for David to at the moment. And that's why this is such a special project, and why it's got to be successful. And basically, it's why the federal government decided to invest into this project, which is a very big project. I think, David, $17 million project. That's right. I think so far it was about $15 million worth of interest-free loans being put in it, because we recognise that there is a major unfilled need in our community to provide not only for Vietnamese now, but also be the template for the expanding Vietnamese community, what we need to do for the future. Kính thưa quý vị, thì ông Chris Hay cũng vừa chia sẻ rằng là trong tất cả các cộng đồng văn hóa khác như Hy Lạp, Ý, vân vân, thì đã có những cái viện dưỡng lão theo cái ngôn ngữ của họ, nhưng người Việt mình thì chưa có.
Chính vì vậy cho nên chính phủ cũng ông cũng rất là ủng hộ về cái việc mà hội AVACS sẽ xây dựng một cái viện dưỡng lão người Việt. Và thưa bác sĩ, thì có thể nói viện dưỡng lão đầu tiên dành cho người Việt tại Sydney là một cái dự án không có nhỏ, giống như ông Chris vừa mới trình bày, là một cái dự án khá quy mô và lớn. Như vậy thì bác sĩ có thể cho biết thêm là cái tiến trình xây dựng đã đi đến tới đâu rồi và khi nào thì sẽ được đưa vào để mà sử dụng. Kính thưa chị Thu Thảo, như ông Chris đã nói là đây là một cái dự án mà lớn nhất của cộng đồng Việt Nam tại tiểu bang New South Wales, là 17 triệu. Thì chính phủ liên bang đã cho mình mượn 12 triệu và chính phủ liên bang đã cho mình cái tiền grant, có nghĩa là tiền cho không đó, là 3 triệu, là tổng cộng 15. Thì chúng tôi rất là trong những năm vừa qua làm việc rất là tích cực để mà cố gắng gây quỹ cho cái phần tiền còn lại là 2 triệu. Thì từ 3-4 năm nay thì chúng tôi gây quỹ cũng được là 1 triệu rồi đó. Thành ra trong thì từ năm 2011 đó năm 2012 cho tới bây giờ. Thì chúng tôi rất là năm nào cũng phải làm một lần hoặc là 2 lần để gây quỹ. Tức là những cái fundraising dinner. Fundraising dinner. Và có rất vui là các hội đoàn trong cộng đồng người Việt của mình cũng ủng hộ. Mỗi người cho vài ngàn, mỗi hội cho 10.000, 20.000 gì đó, cũng góp gió thành bão thì cũng rất là tốt. Trong cái tiến trình 2012 bắt đầu cho tới nay đó, cái hội AVACS Project đã có rất nhiều trải qua rất nhiều khó khăn. Như chị biết là một cái kế hoạch, cái planning là rất là khó, tại vì đây là cái quy mô lớn nhất từ trước tới nay 17 triệu. Thành ra phải xin phép chính phủ liên bang, phải xin phép chính quyền địa phương cho những cái DA, những cái mình vẽ quả đồ cũng nhiều khê quá, nhiều khê lắm chị. Chính quyền local council có approve cái chấp thuận cái DA của mình hay không, phải sửa nhiều lần mới được. Rồi vấn đề easement, vấn đề cái ống thoát nước thì mình cũng phải điều hành và nói chuyện với những cái người neighbor, hàng xóm ở đằng sau. Thì cuối cùng hàng xóm cũng chấp thuận. Và vấn đề thứ nhì nữa là chúng tôi cũng tiến hành mình rất là phỏng vấn kiếm nhiều người builder mà thích hợp trong cái chương trình này. Chính phủ bắt buộc là mình phải tuyển lựa những cái builder mà phải có tiếng, có khả năng làm xây dựng viện dưỡng lão từ trước tới giờ, và có những cái bằng cấp mà đúng theo tiêu chuẩn của chính phủ thì chính phủ mới chịu. Thành ra chúng tôi rất mừng là 10 tây tháng 8 2016 chúng tôi đã chính thức ký một cái hợp đồng với builder. Người builder này là công ty người Úc rất là nổi tiếng, tên là Stephen Edwards Construction. Trong dự định trong vòng 2-3 tuần nữa thì sẽ bắt đầu tiến hành đào móng, đào đất và bắt đầu sẽ xây. Thì tháng 10 sang năm 2017 sẽ hy vọng sẽ là hoàn thành cái project này và sẽ có thể mở cửa tiếp đón các cô bác trước Noel 2017. Trước Noel 2017. So Chris, we just ask Dr. David here the progress of the project of the aged care. So hopefully it will finish before Christmas 2017, Dr. David said. So nhưng mà theo Thu Thảo được biết đó, thì initially ngay từ cái khúc đầu, từ cái năm 2012 thì đã có dự định là chương trình sẽ được khởi công vào năm 2015 và sẽ hoàn tất vào năm 2016. Nhưng mà tại sao tới bây giờ thì 2016 mới bắt đầu và 2017 mới xong? Tại sao có cái sự khác biệt và cái delay? Tại vì như chị nói là một cái dự án mình có cái quy hoạch, một cái planning như vậy. Nhưng mà thực sự ý của mình không bằng ý trời. Có nhiều khê giống như chị nói là mình tính cái này, nhưng mà có những cái sự việc khác xảy ra thì mình cứ đi theo từng bước mà mình giải quyết những cái vấn đề khó khăn, nó xuất hiện chứ mình không có mà lường trước. Nhưng mà anh nói cái vấn đề, những cái sự khó khăn này không phải là vấn đề tiền bạc, nhưng mà more là những cái vấn đề mình quy hoạch. Ví dụ như vấn đề easement, vấn đề ống cống đi. Lúc mình mua miếng đất mình nghĩ là không cần, nhưng mà Fairfield Council bắt buộc mình không có thì không làm được. Tại ra mình phải đi nói chuyện với người neighbor. Thì cuối cùng thương lượng, năn nỉ hoặc giải thích cho người ta hiểu mình làm việc tốt. Thì rất tiếc mới đầu hội đó không chịu. Hội đó cũng
không có muốn cho mình dẫn cái ống cống qua cái miếng đất của người ta đó. Thành ra mình cũng giải thích tiếp tục và làm thân với nhau, thì sau đó người ta hiểu mình làm việc tốt thì người ta đã chấp thuận. Thành ra cái thời gian nó rất là lâu dài. Và những cái dự định đó mình không có lường được. Tức là chuyện xảy tới thì không. Và giống như một cái chi tiết nữa là cái ống cống easement, cái người neighbor chỉ cho mình là 10 tấc, là 10 cm là 1 tấc. Thì mình đem nộp cho council nói không chịu, ống này nhỏ quá, phải ống lớn, phải là 15 cm mới được. Thì mình phải chạy ngược trở lại, mình nói chuyện với neighbor. Thì neighbor nó nói tôi đã cho 10 cm mà bây giờ muốn xin 15 cm. Thì người ta sẽ họp một lần nữa, ta sẽ biểu quyết rồi ta sẽ bàn bạc, cũng thời gian rất lâu. Bởi vì chị hỏi tại sao mà mình dự định như vậy mà bây giờ trễ 1 năm, là lý do nhiều cái chi tiết nhỏ mà mình phải giải quyết đó chị. So thì kính thưa quý vị, thì nếu mà quý vị khán giả mà có theo dõi cái chương trình cái dự án của AVACS mà cũng có cái nghi vấn như vậy, thì đó là cái sự trả lời của bác sĩ David Tăng Văn Minh. Kính thưa quý vị nên hiểu rõ, tại vì đây là một cái dự án rất là quy mô và chúng tôi sẽ theo đúng mọi tiêu chuẩn của chính phủ liên bang đề ra. Thành ra những 3 tháng mình phải viết cái report, mình phải viết cái báo cáo cho chính phủ liên bang là tường trình những gì mình đã làm qua. Thành ra dự án đã chậm 1 năm thì quý vị nên thông cảm, và trong tương lai sẽ tiến hành xây dựng trong vòng vài tuần nữa, thì đó là tin mừng cho đến cộng đồng của chúng ta. Thì những khó khăn chúng tôi không lường được trước, nhưng mà mình cứ nhắm cái hướng mà việc tốt của mình trong cái tương lai thì mình cứ nhắm hướng mình làm thôi. So it's good news that in only a few more weeks they will start the building of. Oh, look, I think it's fabulous news for the Vietnamese community. Been a few years, so it is going to not only provide 68 beds. 68 beds, that's right. Now, but 68 giường. But it will also be in terms of state-of-the-art aged care for the Vietnamese community. It won't just be what we're going to provide now in Smithfield. And I know David's already been approached by the Vietnamese community in Brisbane and other areas. Everyone's focused on this. They're all looking to see how this goes, because all the other Vietnamese communities are looking to this to be the template as how this is going to develop. So there's a lot of eyes on this project. Yes. I don't want to put greater pressure on you, David. Đúng rồi, yep. We xin just say in Vietnamese for the people. Giống như ông Chris nói đó, là cái dự án của nursing home AVACS này là một cái điển hình cho tất cả các tiểu bang khác. Nhiều tiểu bang ở Queensland, ở Adelaide và ở bên Perth cũng theo dõi để coi chúng tôi làm như thế nào, và có học hỏi những kinh nghiệm chúng tôi đã trải qua, những gì nên làm và những gì không nên làm. Cũng có thể là những cái người ở những cái tiểu bang khác cũng có thể có thân nhân ở đây, là những vị cao niên, và cũng muốn có một cái nơi mà thoải mái cho các vị cao niên thân nhân ở tại Sydney này. Không anh? And Chris, how would you say the government policy in terms of responding to the aged care situation in Australia? Well, I don't think aged care really was a factor in the last federal election, and it probably should have been. When you think about it, in 1970, 8% of our population was over age 65. By year 2001, 13% were over the age 65. And according to the intergenerational report, in the next 40 years, we'll almost double that. We'll have 25% of our population will be over age 65. This is becoming an increasingly sniffing thing for the whole country, not just the Vietnamese community.
But one of the things in the multicultural community that we live in, we've got to understand the realities of providing aged care, appropriate aged care, that takes care of not simply cultural differences and cultural backgrounds, but just put it in a real basic instance. In terms of Vietnamese, the elderly cuisine, what they would eat, might be a little bit different than what they might eat in a Russian community or somewhere else. So these things are going to be sensitive to it. Yeah. And the other thing, as I said at the start, because of the ageing community, we're seeing a higher proportion of people presenting with dementia. And one of the things that is pretty consistent is people start retreating back to their original tongue. So we do need the people to be able to understand language. So major challenges to organisations like David to get this right, but it is just so critical that he does so in our multicultural community. And this is clearly the turn now for the Vietnamese. Most other communities that have emigrated to this country already have specific aged care services applying to them. This is now the time for Vietnamese the opportunity. Vietnamese in Sydney. Absolutely. Yes, yeah, because I'm sure a lot of elderly Vietnamese elderly looking forward to have the facilities in Vietnamese speaking, like you just mentioned. Well, yes, but it's not just the Vietnamese elderly; it's their kids who want quality aged care for their parents. Yes. So clearly there's a lot of focus on aged care in the country. A lot of it's sparked by our generation wanting the best care for our parents in their later years. So, look, I think this project is something that everyone should keep a focus on. This is going to be important to the aged community generally. Yeah, right. So what about the opposition's response in regard to the aged care service? Do they have a better option in improving the lives of the elderly? Look, I'm not going to actually try and be political about this, but I do think it does require an appropriate inquiry, perhaps a Senate inquiry into aged care generally. It is absolutely essential that aged care is properly funded, that the people in this industry are properly trained, and the services are delivered appropriately. Now, as I said, you can see the escalation of over 65s increasing exponentially. This is something you don't want to wait too much longer before actually committing a solid policy path to as to how we're going to apply aged care services into the future. Clearly, appropriate home care is one thing. A lot of people do want to stay in their own house and receive services there. But we know that's not going to apply for everybody, and we know that there are limits to that as well. So we've got to make sure that aged care is appropriately funded. And in David's case, AVACS is a not-for-profit organisation. And I'm in awe of David and his medical colleagues who have taken a lot of financial risk upon themselves to make this project work. Now, that's not always the case in every other instance, whereas these people have, to put it colloquially, skin in the game. They have taken a lot of risk to make this work. Và kính thưa quý vị, thì ông Chris Hayes cũng cho biết rằng là cái vấn đề mà viện dưỡng lão thì có một số người thì muốn người ta gọi là home care đó, muốn ở cái nhà của họ, nhưng mà không phải người nào cũng có thể có được cái điều này. Thành ra cái viện dưỡng lão đến đó để mà con cái của những cái vị cao niên này có thể tự tin mà giao cha mẹ mình cho cái viện dưỡng lão để được thoải mái hơn, và trong khi con cái của họ đi làm. Vậy thì thưa bác sĩ, AVACS đã có nghĩ đến những cái chương trình phục vụ tại nhà dưỡng lão này hay chưa? Và nếu mà có thì xin bác sĩ chia sẻ một cách cụ thể hơn những cái chương trình này như thế nào? Theo dự tính của chúng tôi đó, thưa quý vị, là viện dưỡng lão của AVACS thì different, là khác những viện dưỡng lão khác. Lý do là về mặt quản trị thì toàn là người Việt. Hiện bây giờ chúng tôi có 9 người, trong đó có bác sĩ Vũ Văn Hào, bác sĩ Nguyễn Văn Vinh, luật sư Lưu Tường Quang,
ông Nguyễn Văn Thanh, cựu chủ tịch cộng đồng New South Wales. Thưa bác sĩ, những người này là bác sĩ nói là những người trong cái committee trong hay là committee, trong cái ban quản trị, trong cái committee, và bác sĩ Điệp Nguyễn và 2 người cố vấn người Úc của chuyên môn về người già đó là Mr. David Wallace and Miss Lauren Poulos. Là chỉ 9 người này là ban quản trị để mà điều hành cái nursing home như thế này. Thì những cái chương trình mà trợ giúp các cô bác là thứ nhất, chúng tôi sẽ có những chương trình mỗi tháng sẽ có bác sĩ tới thăm các cô bác để kiểm soát máu cao, kiểm soát đường, và có những vật lý trị liệu, và có thể là sẽ có nha sĩ để khám răng, và ngoài ra sinh hoạt hàng ngày các cô bác sẽ ăn cơm Việt Nam, sẽ có sinh hoạt Việt Nam giống như là ca hát, hoặc là cuối tuần sẽ có xe chở các cô bác đi Caparamatta hoặc đi Fairfield để đi shopping, hoặc là đi picnic chơi cũng rất là vui đó. Thành ra thiết nghĩ một khi các cô bác vô ở viện dưỡng lão của người Việt của mình á, thì sẽ vui, sống để mà vui chứ không phải sống để buồn. Đúng rồi. Thì đó cũng là cái cũng đồng thời bác sĩ cũng trả lời cái câu mà Thu Thảo sẽ sắp sửa hỏi tới, có nghĩa là cái điểm nổi bật nào mà bác sĩ cho rằng là cái dự án Aged Care này nó khác với những cái viện dưỡng lão khác. Thì cũng như bác sĩ mới vừa trình bày là nó sẽ có những cái sự phục vụ mà hoàn toàn coi như là văn hóa Việt Nam. Văn hóa Việt Nam hết, đúng rồi chị. Mà như vậy thì thưa bác sĩ, cái điều kiện nào mà cần có để cho những cái vị cao niên muốn đăng ký vô cái viện dưỡng lão này thì họ phải hội đủ như thế nào? Kính thưa quý vị, chúng tôi làm việc theo tiêu chuẩn quy định của chính phủ. Thì các cô bác nào trên 70 tuổi và có sức khỏe kém thì quý vị nên liên lạc với bệnh viện gần nhà. Trong bệnh viện sẽ có một cái cơ quan kêu là social service, sẽ có một người làm việc xã hội, là social worker, đúng rồi. Thì các cô bác sẽ liên lạc và mình kêu là HOAT assessment. HOAT assessment là coi như là một cái cơ quan để mà tới nhà phỏng vấn để tìm hiểu và phỏng vấn quý vị có những nhu cầu như thế nào, tình trạng sức khỏe quý vị như thế nào, tình trạng gia đình có kêu là đơn chiếc hay là có cần sự giúp đỡ như thế nào. Thì sau đó cái người làm việc xã hội sẽ ký một cái thơ là chấp thuận là các cô bác có được đúng tiêu chuẩn để vô viện dưỡng hay không. Một khi các cô bác có cái lá thơ đó thì các cô bác sẽ đem tới liên lạc với chúng tôi để mà chúng tôi sẽ cứu xét. Chúng tôi sẽ cứu xét từng trường hợp một. Ví dụ các cô bác nào mà hoàn cảnh đơn chiếc, không có con cái, không có ai lo hết, thì chúng tôi sẽ cứu xét đặc biệt. Các cô bác ưu tiên và các cô bác nào mà sức khỏe kém mà cần sự giúp đỡ nhiều thì chúng tôi cũng sẽ ưu tiên. Thành ra điều quan trọng đầu tiên là quý vị nên liên lạc với văn phòng social worker ở trong bệnh viện gần nhà của quý vị đó. Tức là local hospital của họ đó. Để xin một cái giấy kêu là ACAT assessment, ACAT. Những cái điều này thì các con cái của các cụ có thể giúp cho các cụ để mà liên lạc những cái bệnh viện local tại cái local của họ để mà làm cái việc này. Thì như vậy thì AVACS đã bắt đầu, thì như bác sĩ vừa trình bày hồi nãy là sẽ khởi công trong một vài tuần nữa. Thì như vậy thì AVACS đã bắt đầu nhận hồ sơ chưa? Và làm thế nào để khán giả của Vietface TV có thể biết thêm cái dự án này và cái việc nhận hồ sơ như thế nào? Chúng tôi đã có ban quản trị đã có họp và đã bàn thảo vấn đề này. Thì trong tương lai sau Tết, khoảng tháng 2, tháng 3 đó, sang năm 2017 thì chúng tôi sẽ bắt đầu nhận đơn. Các cô bác muốn xin vô. Thành ra tức là sau tháng 3 2017. Sau tháng 3 2017. Thành ra quý vị hiện bây giờ quý vị muốn xin đó, thì quý vị nên liên lạc với các văn phòng xã hội ở trong bệnh viện để làm một cái giấy ACAT assessment mình vừa nói qua. Thì một khi đã có cái giấy cái đơn đó chấp thuận thì chính phủ đã chấp thuận thì được rồi đó. Thì trong tương lai chúng tôi sẽ đăng lên các báo chí và sẽ tới Vietface TV để nhờ quý vị thông tin những cái tin cập nhật
tiến triển như thế nào. Rồi, cảm ơn bác sĩ. Vậy thì Chris, look, you got anything more to add before we wrap up the session today? No, look, other than simply saying on behalf of a very, very grateful community, I'd like to thank AVACS, David Tang and his board have done a fabulous community service in bringing this project to fruition. I know that there's been a lot of frustrations in the process, a lot of legal issues trying to get around, but the courage and the determination they have had to make this work, I think I'm very, very fortunate this will occur in my community and help Vietnamese Australians who need it most. Yeah. Kính thưa quý vị, thì ông Chris cũng vừa nói rằng là ông rất là ủng hộ cái chương trình, cái dự án này của AVACS, và cũng mong rằng là tại vì ông cũng biết rằng là trong cái thời gian vừa qua thì những cái năm vừa qua thì cũng như bác sĩ David Tăng đã nói rằng là cũng rất là nhiều khê để mà bước tới cái đoạn đường này, cho nên ông cũng mong rằng là mọi việc sẽ suôn sẻ bắt đầu từ đây. Thì cảm ơn bác sĩ, và bác sĩ có cần nói thêm một cái điều gì, chia sẻ thêm một điều gì trước khi mà chúng ta kết thúc? Xin kính thưa quý vị, trước nhất xin cảm ơn ông Chris Hay đã thank you very much Chris for your past support and ongoing support. Cái dự án của chúng tôi thành công, tiến triển nhanh là cũng nhờ sự giúp đỡ của ông Chris đó, quý vị. Và chúng tôi cũng xin nhân đây cảm ơn Vietface TV đã trong thời gian những năm vừa qua đã cũng thâu hình và giúp đỡ chương trình AVACS của chúng tôi rất nhiều. Và xin hẹn gặp lại quý vị trong những cái kỳ khác để mà có thể báo cáo cho quý vị những cái tiến triển của AVACS, cái dự án mà xây cất như thế nào, và một khi sẽ gần tới ngày cắt băng khánh thành thì sẽ kính mời quý vị đến để tham dự. Cảm ơn anh. Look, thank you for coming to the show today, Chris. Thank you. And hopefully we'll see you again in our next program. Cảm ơn bác sĩ David đã tới đây và chia sẻ thêm cái thông tin về AVACS. Và Vietface TV cũng xin chúc cho bác sĩ cũng giống như cái committee là sẽ có một cái con đường gọi là thông suốt hơn, smooth hơn là trong những cái năm qua. Thank you. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi cái chương trình cộng đồng sinh hoạt cộng đồng của ngày hôm nay, và cũng như cái thông tin về chương trình mà Viện Dưỡng Lão sẽ sắp sửa được khởi công trong vòng vài tuần nữa và sẽ hoàn tất trước cái Noel 2017. Thu Thảo xin chúc cho quý khán giả có một ngày thật là hạnh phúc, an lành, và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ tới.